Trong video trước, bạn đã học về lớp softmax và hàm kích hoạt softmax. Trong video này, bạn sẽ hiểu sâu hơn về phân loại softmax và cũng học cách huấn luyện một mô hình sử dụng lớp softmax. Hãy nhớ lại ví dụ trước đây của chúng ta, nơi lớp đầu ra tính toán ZL như sau. Vì vậy, chúng ta có 4 lớp, C bằng 4, thì ZL sẽ là vector 4 nhân một chiều. Và chúng ta đã nói rằng chúng ta tính toán thê, đó là biến tạm thời thực hiện phép lũy thừa theo phần tử. Và cuối cùng, nếu hàm kích hoạt cho lớp đầu ra của bạn, D của L, là hàm kích hoạt softmax, thì đầu ra sẽ là thế này. Về cơ bản, nó lấy biến tạm thời thê đó và chuẩn hóa nó để tổng bằng 1. Vì vậy, điều này sau đó trở thành A. Vì vậy, bạn nhận thấy rằng trong vector Z, phần tử lớn nhất là 5 và xác suất lớn nhất cuối cùng là xác suất đầu tiên này. Tên softmax xuất phát từ việc so sánh nó với cái gọi là hmax, cái mà sẽ lấy vector Z và ánh xạ nó tới vector này. Vì vậy, hàm hmax sẽ xem xét các phần tử của Z và chỉ đặt 1 vào vị trí của phần tử lớn nhất của Z và sau đó là các số 0 ở mọi nơi khác. Và vì vậy, đây là một hmax rất cứng, nơi phần tử lớn nhất có đầu ra là 1 và mọi thứ khác có đầu ra là 0. Ngược lại, softmax là một ánh xạ nhẹ nhàng hơn từ Z đến các xác suất này. Vì vậy, tôi không chắc đây có phải là một cái tên hay không, nhưng ít nhất đó là trực giác đằng sau lý do tại sao chúng ta gọi nó là softmax. Nó trái ngược với hmax. Và một điều tôi đã không thực sự chỉ ra nhưng đã ám chỉ đến là hồi quy softmax hoặc hàm kích hoạt softmax, tổng quát hóa hàm kích hoạt logistics thành C lớp thay vì chỉ 2 lớp. Và hóa ra nếu C bằng 2 thì softmax với C bằng 2 về cơ bản rút gọn thành hồi quy logistics. Và tôi sẽ không chứng minh điều này trong video này, nhưng dàn ý sơ bộ cho bằng chứng là nếu C bằng 2, và nếu bạn áp dụng softmax, thì lớp đầu ra AL sẽ xuất ra hai số nếu C bằng 2. Vì vậy, có thể nó xuất ra 0,842 và 0,115,8 phải không? Và hai số này luôn phải có tổng bằng 1. Và bởi vì hai số này luôn phải có tổng bằng 1, chúng thực sự dư thừa. Và có lẽ bạn không cần phải bận tâm tính toán 2 trong số chúng. Có lẽ bạn chỉ cần tính toán một trong số chúng. Và hóa ra cách bạn tính toán số đó rút gọn thành ở cách mà hồi quy logistics đang tính toán đầu ra đơn này. Vì vậy, đó không phải là một bằng chứng, nhưng bài học rút ra từ điều này là hồi quy softmax là một sự tổng quát hóa của hồi quy logistics cho nhiều hơn 2 lớp. Bây giờ, hãy xem cách bạn thực sự huấn luyện một mạng neuron với một lớp đầu ra softmax. Vì vậy, cụ thể, hãy xác định hàm mất mát bạn sử dụng để huấn luyện mạng neuron của bạn. Hãy lấy một ví dụ. Giả sử bạn có một ví dụ trong tập huấn luyện của bạn, nơi đầu ra là nơi đầu ra mục tiêu, nhãn thực tế là 0100. Vì vậy, ví dụ từ video trước, điều này có nghĩa là đây là hình ảnh của một con mèo vì nó thuộc lớp 1. Và bây giờ, giả sử rằng mạng neuron của bạn hiện đang xuất ra y mũ bằng, vì vậy y mũ sẽ là một xác suất vector. Nó phải có tổng bằng 1, 0,1, 0,4. Vì vậy, bạn có thể kiểm tra tổng đó bằng 1, và đây sẽ là AL. Vì vậy, mạng neuron không hoạt động tốt lắm trong ví dụ này, vì đây thực sự là một con mèo và chỉ gắn 20% cơ hội đây là một con mèo. Vì vậy, nó đã không làm tốt lắm trong ví dụ này. Vậy, hàm mất mát bạn muốn sử dụng để huấn luyện mạng neuron này là gì? Trong phân loại softmax, mất mát chúng ta thường sử dụng là âm tổng của ghi bằng 1 đến 4, và thực sự là tổng từ 1 đến C trong trường hợp tổng quát, và tôi sẽ chỉ sử dụng 4 ở đây, của ILOD hoặc IGLOD y mũ của ghi. Vì vậy, hãy xem ví dụ đơn lẻ ở trên của chúng ta để hiểu rõ hơn điều gì xảy ra. Lưu ý rằng trong ví dụ này, Y1 bằng Y3 bằng Y4 bằng 0, bởi vì đó là các số 0 và chỉ có Y2 bằng 1. Vì vậy, nếu bạn nhìn vào phép tổng này, tất cả các số hạng có giá trị 0 của Y ghi sẽ bằng 0. Và số hạng duy nhất bạn còn lại là âm Y2LOD Y mũ 2. Bởi vì khi bạn tính tổng trên các chỉ số của ghi, tất cả các số hạng sẽ bằng 0 trừ khi ghi bằng 2. Và bởi vì Y2 bằng 1, đây chỉ là âm LOD Y mũ 2.
Vì vậy, điều này có nghĩa là nếu thuật toán học tập của bạn đang cố gắng làm cho cái này nhỏ, bởi vì bạn sử dụng gradient descent để cố gắng giảm mất mát trên tập huấn luyện của bạn, thì cách duy nhất để làm cho cái này nhỏ là làm cho cái này nhỏ, và cách duy nhất để làm điều đó là làm cho y mũ 2 lớn nhất có thể. Và đây là những xác suất, vì vậy nó không bao giờ có thể lớn hơn 1. Nhưng điều này có vẻ hợp lý bởi vì nếu x đối với ví dụ này là một bức ảnh của một con mèo thì bạn muốn xác suất đầu ra đó càng lớn càng tốt. Vì vậy, tổng quát hơn, hàm mất mát này làm là nó xem xét bất cứ lớp thực tế nào trong tập huấn luyện của bạn, và nó cố gắng làm cho xác suất tương ứng của lớp đó càng cao càng tốt. Nếu bạn đã quen với thống kê ước lượng hợp lý tối đa, hóa ra đây là một dạng với ước lượng hợp lý tối đa. Nhưng nếu bạn không biết điều đó có nghĩa là gì, đừng lo lắng về nó. Trực giác chúng ta vừa nói về sẽ đủ. Bây giờ, đây là mất mát trên một mẫu huấn luyện đơn lẻ. Còn chi phí ghi trên toàn bộ tập huấn luyện thì sao? Vì vậy, chi phí chấp nhận các tham số, bạn biết đấy, và vân vân, của tất cả các trọng số, và độ lệch, bạn xác định nó như khá nhiều những gì bạn đoán. Tổng trên toàn bộ tập huấn luyện của bạn của mất mát. Dự đoán của thuật toán học tập của bạn được tính tổng trên các mẫu huấn luyện của bạn. Và vì vậy, những gì bạn làm là sử dụng gradient descent để cố gắng giảm thiểu chi phí này. Cuối cùng, một chi tiết thực hiện nữa. Lưu ý rằng vì C bằng 4, Y là một vector 4 nhân 1, và Y mũ cũng là một vector 4 nhân 1. Vì vậy, nếu bạn đang sử dụng một đột biến được vector hóa, ma trận Y viết hoa sẽ là Y1, Y2 đến YM xếp chồng theo chiều ngang. Và vì vậy, ví dụ, nếu ví dụ ở đây là ví dụ huấn luyện đầu tiên của bạn, thì cột đầu tiên của ma trận Y này sẽ là 0, 1, 0, 0. Và sau đó ví dụ thứ hai của bạn, có thể ví dụ thứ hai là một con chó, có thể ví dụ thứ ba không phải là những thứ đã nói ở trên, và cứ như vậy. Và sau đó ma trận Y viết hoa này cuối cùng sẽ là một ma trận 4 nhân M chiều. Và tương tự, Y mũ sẽ là Y mũ một xếp chồng theo chiều ngang đi qua Y mũ M. Vì vậy, nếu đây thực sự là Y mũ 1, hoặc đầu ra trên ví dụ huấn luyện đầu tiên, thì Y mũ sẽ là 0,3, 0,2, 0,1, 0,4, và cứ như vậy. Và bản thân Y mũ cũng sẽ là một ma trận 4 nhân M chiều. Cuối cùng, hãy xem cách bạn thực hiện gradient descent khi bạn có một lớp đầu ra softmax. Vì vậy, lớp đầu ra này sẽ tính ZL là C nhân 1 trong ví dụ của chúng ta, 4 nhân 1. Và sau đó bạn áp dụng hàm kích hoạt softmax để có được AL hoặc Y mũ, và sau đó điều đó cho phép bạn tính toán mất mát. Vì vậy, chúng ta đã nói về cách thực hiện bước chuyển về phía trước của mạng Neuron để có được những đầu ra này và tính toán mất mát đó. Còn bước chuyển ngược hoặc gradient descent thì sao? Hóa ra bước quan trọng hoặc phương trình quan trọng bạn cần để khởi tạo truyền ngược là biểu thức này rằng đạo hàm đối với Z ở lớp cuối cùng. Hóa ra bạn có thể tính là Y mũ, vector 4 nhân 1, trừ Y, các vector 4 nhân 1. Bạn nhận thấy rằng tất cả những thứ này sẽ là vector 4 nhân 1 khi bạn có 4 lớp, và C nhân 1 trong trường hợp tổng quát hơn. Và vì vậy, điều này theo định nghĩa thông thường của chúng ta về DZ là gì? Đây là đạo hàm riêng cho hàm chi phí đối với ZL. Nếu bạn là một chuyên gia về giải tích, bạn có thể tự mình suy ra điều này. Hoặc thậm chí giải tích bạn có thể cố gắng tự mình suy ra điều này bằng cách sử dụng công thức này cũng sẽ hoạt động tốt nếu bạn cần phải thực hiện điều này từ đầu. Nhưng với điều này, sau đó bạn có thể tính DZL, và sau đó bắt đầu quá trình truyền ngược để tính tất cả các đạo hàm bạn cần trong toàn bộ mạng Neuron của bạn. Nhưng hóa ra là trong bài tập lập trình tuần này, chúng ta sẽ bắt đầu sử dụng một trong những framework lập trình học sâu. Và đối với những framework lập trình đó, thường thì hóa ra bạn chỉ cần tập trung vào việc làm đúng quá trình truyền về phía trước. Và miễn là bạn chỉ định framework lập trình, bước chuyển về phía trước, framework lập trình sẽ tìm ra cách thực hiện truyền ngược hoặc cách thực hiện bước lùi cho bạn. Vì vậy, biểu thức này đáng ghi nhớ nếu bạn cần phải thực hiện hồi quy softmax hoặc phân loại softmax từ đầu. Mặc dù bạn sẽ không thực sự cần điều này trong bài tập lập trình tuần này, vì framework lập trình bạn sử dụng sẽ lo việc tính toán đạo hàm này cho bạn. Vậy là xong phần phân loại softmax. Với nó, giờ đây bạn có thể học các thuật toán để phân loại đầu vào không chỉ vào một trong hai lớp, mà là một trong C lớp khác nhau.
Tiếp theo, tôi muốn cho bạn thấy một số framework lập trình học sâu có thể giúp bạn hiệu quả hơn về mặt thực hiện các thuật toán học sâu. Hãy cùng xem video tiếp theo để thảo luận